Thông tin tiểu sử ca sĩ Duy Khoa Duy Khoa sinh ngày 2 tháng 10 năm 1984 tại thành phố Hà Nội, Duy Khoa. Tên thật là Nguyễn Duy Khoa, anh là nam ca sĩ được được nhiều bạn yêu mến với gương mặt khả ái. Duy Khoa càng được nhiều người quan tâm hơn, bên cạnh ca hát anh còn tham gia viết nhạc các Bản nhạc Anh viết được rất nhiều ca sĩ trẻ có tiếng thể hiện thành công như Xuân Sơn, Thanh, Phương, Tuấn Đức, Duy Khoa từng tốt nghiệp khoa thanh nhạc trường cao đẳng nghệ thuật Hà Nội và từng tốt nghiệp khóa một lớp diễn viên truyền hình của Trung tâm Sản xuất Phim Truyền hình Việt Nam, Duy Khoa từng tham gia cuộc thi Sao Mai điểm hẹn năm 2008 và đạt giải ca sĩ triển vọng các album của Duy Khoa album đến bên anh album thầy chưa ngủ single album nhớ ơn thầy cô single album anh nghĩ về em album sẽ mãi chờ single album anh và em album trái tim thể thao album hãy yêu anh như anh đã yêu em album lời hứa